Xem con mua gì cho mẹ này. Mua gì thế? Mẹ đoán thử xem nào. Cái gì thế? Gì thế? Mẹ đoán. Mua quần áo cho mẹ à? Mua giày à? Để ở đâu? Để ở đâu nói đi chứ? Nói đi chứ. Mua cái gì? Mua cái gì? Mẹ làm sao thế? Mày mua cái gì? Mẹ muốn biết con mua gì không? Ở đâu thì mày nói tẹt ra đi. Mẹ phải tự tìm chứ. Tìm cái gì? Nó ở đâu? Mẹ phải tự tìm. Có nói không hả? Mẹ phải tự tìm. Không thèm tao không cần nữa. Rốt cuộc là mua cái gì? Con tạo bất ngờ cho mẹ thì phải để mẹ đoán chút chứ. Con làm mấy trò vô bổ đưa đây. Ở ngay trước mặt mẹ đấy. Cái của nợ gì mà to thế này? Cám heo. Có thích không hả? Mấy cái này con mua trên nền tảng. Mẹ đừng đi mà. Còn nữa. Mẹ chuẩn bị xong thì ấn nó sẽ đưa mẹ về Đồng Bát. 一个下午台呀，俩人唱起来，唱第12人战一回啊。 Mau biến đi. Mẹ ơi, làm gì đấy? Ra đây xem con mua gì cho mẹ này.